Xin mến chào tất cả các bác anh chị quay lại với Nắng Gió Tây Nguyên TV nha. Lại là nông dân Tây Nguyên đây các bác chị ơi. Thì lúc sáng em đã tiến hành xịt cho sửa trái, này, chỉnh trái và làm xanh trái các bác chị. Chiều nay lại tiếp tục ra vườn và chỉnh sửa lại những cái số riêng tơ. Hôm trước đã cũng đã cắt cành tạo tán và cũng đã cột dây rồi. Thì hôm nay thì lại chưa hài lòng lắm và có nhiều cành mình đang còn phải nghiên cứu để mà chỉnh sửa và cắt bỏ để cho nó thoáng, đồng thời cho nó dồn lại lực cho những cành mà để nuôi trái, để mình tăng cường cho trái cành nó nhanh to nha các anh chị. Thì trước mắt các anh chị thì cành này em trước ngày em tập trước thì em cũng đã chia sẻ, nhưng mà bây giờ nhìn lại thì cũng chưa thấy hài lòng lắm, nên là bây giờ cũng sẵn đây cũng chia sẻ với các anh chị những cái cành mà con nên bỏ hay không bỏ. Tại vì đây, như cành này các anh chị này, đây, các bạn chỉ nhìn thấy nó còn trong đây thì cành ở trong nó cũng tương đối là mập rồi nhá. Đây đấy, các bạn chỉ nhìn thấy cành nó cũng tương đối là mập, nếu mà để thì nó cũng không sao cả, nhưng mà bây giờ em thấy chỗ này nếu mà bỏ cái cành này đi thì khoảng không này nó sẽ thoáng ra này, thì nó ánh sáng nó sẽ phụ vào được nhiều hơn, và đồng thời thì sau này nó là tỏa những cái cành của dưới này đi lên này, đây những cành này nó đi lên thì nó sẽ kín lại cái tán, và đồng thời nó thoáng trong cái cành sau này mình sử dụng trái thì nó vẫn dễ hơn. Đấy, theo như các bác chị là cắt cành đó có hợp lý không? Đấy, đứng từ góc này nhìn sang các bác chị này, đó mình xử nó ra thì nó chỉ như thế nào. Và hai nữa đây, cành này các bác chị, cành này trước là cũng đã tiến hành chặn trên đầu này, nhưng bây giờ nó lên nó gần đụng với thằng trên này, mà thằng trên sau này nó sẽ nặng và nó thể tì xuống. Đấy, nó tì xuống như này, đấy, nó tì xuống, khả năng nặng là nó tì, nó sẽ thoáng phía trên này, nó tì xuống này thì thằng dưới này nó sẽ chạm thằng này mất. Đấy, và thằng cành dưới này thì nó có một cái cành xỉa ra thì cũng tương đối là mập này, và nó chia một cái nhánh sang đây này, cành cấp 2. Thì sau này những cái cành mà cái cành đây là nó đậu trái cũng rất nhiều này, nó thích đậu những cành này các bạn chị. Bây giờ thì em sẽ xả bỏ cái cành này luôn, coi các bạn chị có xem thế nào nhé. Đây, hồi xưa cũng đã tiến hành cắt đây một khúc này, lên đây một khúc nữa và hai khúc này. Bây giờ sẽ bỏ cây chỗ này coi thế nào nhé. Đấy, cắt rồi nhưng vẫn chưa hài lòng, phải cắt lại các bạn chị. Đấy, sau khi bỏ này lại tiếp tục bỏ một cành, thì chỗ này vì nó thoáng ra, các bạn chị nhìn thấy thoáng ra không? Đấy, khoảng không nó thoáng ra này. Và bây giờ nghiên cứu rằng chỗ này có nên cắt cái cành này không này. Đấy, đứng tầm này thì nó hơi vướng cành này một xí. Nếu giả sử như mà không có cái cành ở ngoài này thì mình để cành nó mình nuôi ra cũng được nhá. Nhưng có cành này mà nó có cành này, nó chỉ là cành cấp 2 này, thì sau này mình nó sẽ chọc lên này, nó sẽ kín tán thôi. Nên tiếp tục là xử lý tiếp thằng đó, nó bớt cành lại cho nó dồn cành cho nó mập nhé. Rồi bây giờ sẽ góc bên này sẽ cắt bỏ cái cành này đi, còn như thế nào này, các cành dưới thì nó cũng tương đối là mập hết rồi. Đấy, mập hết rồi. Bây giờ mình bỏ cái này đi thì nó sẽ mập hơn, dồn lực lại nó nuôi thì nó sẽ mập hơn. Đây cái trạng của nó này vẫn có cành xỉa xuống nhé, cấp 2 xỉa xuống hoàng nhé. Bây giờ em sẽ tiến hành bỏ coi, các bạn chị cùng quan sát lại coi là sau khi cắt cái này đi thì nó sẽ như nào. Đấy, cành này cành cũng tương đối là đẹp chứ không để vội nào nhá. Đây, hai cành ra đi rồi nhá. Bây giờ đứng góc này quan sát xem coi nó như nào. Đấy, các anh chị đã thấy có một khoảng trống ánh sáng lọt vào mà nhìn thoáng chưa. Đấy, nhìn thế này thôi nhá, mình mới cắt, nhưng mà sau này cái dàn tán của thằng cành bên này này đẩy sang thằng này, đẩy lên là nó sẽ kín với chỗ này, và đồng thời này sau này mình làm trái nó vẫn dễ quay xoay sở hơn nhé. Đấy, các anh chị thấy có hợp lý không? Rồi đứng từ góc này nhìn sang này, nó mất một cành đi nhưng mà nó không ảnh hưởng gì cả, để mình có thể là lấy hơn. Còn phía trên kia thì để cho nó lên cho thoải mái, xong rồi em sẽ tiến hành em chặn hoặc em kéo xuống nhá. Đây, hiện tại bây giờ nhìn với cái cành trên nó bắt đầu đang có một chiều hướng đi lên này. Nó đẩy ngược lên hết, thì cái đó phải dùng dây kéo, và sau đó là sẽ căn chỉnh, và đồng thời nó sẽ cắt, tính toán để mà cắt nhá. Đây có một cái cành đang xen sang cái chỗ bên này là nó sẽ làm giảm đi cái ánh sáng, và nó không ấy này. Nếu như giả sử nằm tút bên ngoài thì mình để được, để cái cấp 2 này là để có trái nhá, nhưng mà đan sang kia thì bỏ luôn thôi các nào. Đấy, cái này bỏ mất 3 cành nhỏ nhỏ này, lá xanh chưa. Đấy, có chị thấy quan sát lá xanh không? Đây bây giờ thì nó không còn đẩy sang cành bên này nữa, và nó thẳng cái đường nó đi. Sau này nó đẻ những cái nhánh cấp 2 ra thì mình sẽ tiếp tục nuôi cho nó mập.
mà tạm thời thì ăn cần gốc, xong sau này cái cần gốc mà nó không ấy nữa thì mình ăn cần gốc 2 nhá. Đấy, phía trên thì vừa sau em chỉnh lôi sau. Cây này như thế là sự 3 cành là nhìn thấy cũng tương đối là tạm ổn rồi, và nó cũng thấy có sự thông thoáng hơn khi mình mạnh tay một chút, nhưng mà nó sẽ ổn hơn. Sau này bao nhiêu dinh dưỡng nó sẽ không nuôi hai thằng này nữa thì nó sẽ dồn lại cho mấy thằng khác, thì mấy thằng khác thì nó sẽ nhanh to cành, và đồng thời cái tán mình nó sẽ thông thoáng đẹp hơn nhé. Còn bây sang cái này thì vừa rồi cũng đã cắt phía trên này đó. Bây giờ thì nó bắt đầu là một số thì kéo, một số thì bắt đầu là lú đầu lên, đúng không chị? Thì nhìn sơ bộ thì ở dưới thì cũng đã phá cũng rất nhiều rồi, có nhiều cành mập, mà đây có một số cành nhỏ nhỏ này. Thì em sẽ tiến hành giữ cái cành này đó, cành đó các bạn chị xem thử coi như nào. Đây, cành đệm cành nhỏ này, mình phá cành trên nhỏ trước này nhá. Đấy. Đấy, bây giờ thì nó đã có khoảng hở ra thì chưa đó. Còn cành dưới thì để đang bây giờ mình nghiên cứu thử nên là phá hay không phá. Cái thằng này nó có một cái xịa đây, thì cành đó thì tạm thời mình có thể mình để vẫn được. Nếu mà mình dạn mà cảm thấy mà đủ cành rồi thì mình tiếp tục phá để cho nó bớt cành nhỏ đi, để tập trung nó dồn cho cành to nhá. Đây, bây giờ đứng nhìn thấy cành này, cành này của chị này nó cũng hơi nhỏ này, mà nó vươn ra cái cành dưới này nó có đây, nó có cái cành cấp 2 này đó. Cành 2 sau này nó nuôi trái nhiều này, và nó đan xịa sang đây. Mà bây giờ cành đó thì nó đung đưa ở phía trên này. Khoảng không này các bạn chị nhìn thấy không? Hai cành gần nhau này đó, thì sau này lỡ mà nó có trái nó đụng với nhau thì mình khả năng em sẽ xử cành đó nhá. Cành này bây giờ nó cũng trước đã chặn đọt đây rồi. Đấy, đã chặn một chỗ này, bây giờ nó bắt đầu nó ngóc đầu lên tiếp này. Thấy chưa? Ngóc đầu lên tiếp. Bây giờ em sẽ bỏ cái cành này nhá. Bỏ cái này đi, xem như nào. Đấy, bây giờ thì có chị cùng quan sát sau khi bỏ cành này. Đấy, cũng tương đối là đẹp. Bây giờ nó có khoảng không không? Đấy, khoảng không, nó không xịa ra đây nữa. Thì cái chỗ này nó có khoảng trống này, nó thoáng này, ánh sáng nó vào nhiều hơn, nó hấp thụ ánh sáng nhiều hơn, thì sau này nuôi cái cành này nó mập sang thì nó đan xen đây. Ngoài này có một cành nữa thì cái chỗ này nó cũng sẽ kín. Đấy, đồng thời nó sẽ kín tán cho mình. Và đây có hiện tượng là nó nhốc đầu lên này và nó dài hơn, để mình dường chỗ lại cho nó đều tán thì sẽ tiếp tục chặn bọt đọt đây. Đấy, để cho nó phà đi ngang thôi nhá, không cho nó phát triển lên, và đồng thời cũng tỉa bớt cành đi. Đây, đấy, để cái cành này bỏ bên này, cứ lấy cành bỏ cành. Đấy, cho nó thấp lại, cái nó phà ra thôi. Cái thằng nào lên là mình cho nó xuống, thằng nào lên là cho nó xuống. Thì đồng thời mình chặn đây thì nó sẽ dồn lực về đây, cái cành này nó sẽ mập ra nhá. Cái chặn đọt là cành nó mập. Thì sau này mình ăn trong này trước, ở trong này bắt đầu là nó nuôi phà ra thì nó là cấp 2, ăn sau, tiếp tục tiến sau. Này, cành này đang muốn chữ cái thằng này. Với góc độ bên này thì nó cành này dưới này nó hơi nhỏ hơn này. Cái này cũng nhỏ này, để xem có nên bỏ cái thằng nhỏ đó luôn không. Nhỏ nó đứng lẻ loi một mình không có cành, mà thằng bên này thì có cành dưới này rồi này. Nếu mình bỏ thằng kia, thằng này nó sẽ chọc lên này, nó sẽ kín tán này. Đấy, chắc khả năng bỏ luôn các anh chị, bỏ luôn, cút bỏ luôn này. Đấy, lại bỏ đi một cành tiếp. Và bây giờ thấy chưa, nó có cái cành này nó che nhá, sau này dồn lực lại cho cành nuôi thằng này ra thì nó phóng lên, nó sẽ che kín thằng này, và đồng thời chỗ này lại vẫn cứ thoáng ra, thấy chưa, nó không ảnh hưởng gì lắm mà nó lại thoáng ra. Đấy, đấy, như vậy là sơ bộ cắt 3 cành ra đi, 3 cành này. Đây, cành này cành này xỉa sang đây này, có nên bỏ luôn không? Bỏ thì trống quá.
Thôi cái tạm thời là từng đó đã, sau bắt đầu là lần sau mình sẽ cân nhắc tiếp. Đó, trước giờ cắt biết bao nhiêu lần mà vẫn cứ muốn cắt biết rồi anh chị, nó chưa hài lòng, nó chưa ổn, tán nó càng ngày nó phát triển ra mình thấy chưa ổn là mình lại tiếp tục phá để cho nó mọc cành đều tán, sau này về làm trái là nó khỏe nhá, không như mấy cái cành sầu riêng lớn kia bây giờ nó cứ lụm thuộm hết, khó làm. Bây giờ tiếp tục sang cây khác nhé các anh chị. Rồi tiếp tục sang cây này. Cái này vừa rồi thì cũng đang cân nhắc, cũng chưa dám mạnh tay này, nó nằm sát đất, thì các anh chị nhìn nằm sát không, nó chọc sâu xuống. Nếu cái cành mập là nó sẽ dần dần nó vẫn đi lên nhá, nhưng cành này cần gầy mà đầu đọt nó càng ngày nó càng chúi đầu xuống, nó không lên như cái cành này. Đấy, cành này bây giờ nó càng ngày nó càng đi lên thì các anh chị thấy đi lên không? Đó, mấy cành mập khỏe là nó toàn đi lên thôi. Đọt thì vừa rồi cũng để chừa là một cái đọt cắt nó bị chưng cá, cắt đi xong rồi bên nó chừa lên 2 đọt, một đọt để mình chỉnh hướng, còn một đọt là nó chia tán này. Đó, cái đọt này chứ bên kia không có là em để một cái đọt nuôi lên để chia hướng thêm cho nó, còn một cái đợt chính đi lên bây giờ nó lên trên là bắt đầu nó lại thành chia đều các hướng này. Bây giờ thành là ổn đấy, làm sao một cái bụi tiêu này ăn năm tới này ăn xong có cái là chặt đi 2 cái bụi tiêu là cây này nó sẽ đẹp luôn. Đấy. Còn những cần tăm rơm đia này thì mình cũng bấm bỏ đi bên ngoài, ở bên trong để cho nó dồn dinh dưỡng nuôi cành cho khỏe cành nha. Đấy. Nếu có thời gian nhiều khi cứ rảnh là cứ ra bục không cho nó phát triển thì nó đỡ dư thừa nuôi những cái thằng không cần thiết nhé. Đây, bây giờ sẽ bỏ cái cành này đi. Đấy. Rồi một em cái cành bên này nữa này, để coi xem cái cành bên này bên đó thấp quá thì bỏ luôn đi. Đan xen sang này nhá, đan xen sang bỏ luôn, không cho đan xen. Đấy. Để xem như này, từ góc này nhìn sang đó, chắc khả năng cũng bỏ luôn cành đó luôn các anh chị, nhỏ bỏ luôn để lấy cái tầng trên này. Đấy. Trên nó mập hơn mình bỏ, mình dừng lại bên trên nhé, bỏ luôn. Rồi 2 cành. Đấy. Đây, cành này cũng thế này, cành này đang hướng đi xuôi xuống này, bỏ luôn đi. Đấy, 3 cành. Còn cành này thì có khả năng để lại đó. Đấy, sau khi chĩa 3 cành dưới, bây giờ nuôi cái tầng trên này, thằng trên toàn những thằng mập không các chị nhá, thằng trên là toàn những thằng mập không, mập để nuôi trái nó nhanh này. Đấy, dồn lực lại nuôi mấy thằng mập này là ổn. Cái chùm này bây giờ này, để chia tán nào thì nó đang đứng lên trên khổ này. Khó chia đấy. Đấy, chia nổi không, trên kia nó có một số cành rồi đó, để sau cho nó lớn thêm là bắt đầu mới định hướng được dễ hơn. Bây giờ mà cắt vội quá là thiếu tán mất. Đấy, đây có cành nhỏ này, nhỏ nằm trên cao nhá, nhỏ nằm trên cao. Ô, cái đọt này cụp mất rồi, kệ cái đọt rồi. Cây này đang phát triển đọt đầm này. Đúng ra những cây phát triển đọt như này là mình chưa nên cắt đâu, nhưng mà bây giờ thì rận rỗi quá thì cứ cắt đại này. Nó ảnh hưởng một chút nào đó thôi chứ cũng không sao. Đấy, bây giờ phần dưới là nó trống trơn thế mà chị, khỏi phân vân cành nhỏ. Sang gần này thì trước giờ cũng cắt rồi này, các chị nhìn thấy không, cành cũng ổn hết rồi, có một số cành tăm ra thôi. Nhưng mà trên kia đó, cành đó các chị thấy cái cành đó, 2 cành gần nhau này, một cái cành phía trên đan xe sang đây, một cái thằng này dưới đây lên chọc vô thằng nó luôn, 2 thằng chọc nhau thì khả năng em sẽ bỏ cái thằng dưới này để lấy cái thằng trên nhé, cho nó thoáng và nó khỏi cạnh tranh dinh dưỡng nhau nhé, thì lấy cái thang mới leo đứng được. Rồi bây giờ bỏ ghế rồi thì sẽ leo lên và cắt bỏ thử xem nó coi sau khi cắt nó sẽ như nào theo các chị. Cái này cần tăm ra cực nhiều luôn, cần tăm, cần cạnh tranh dinh dưỡng, ăn dinh dưỡng của mình. Đấy. Đây là tôi phải làm vài bữa giống như cái chồi cà phê đó, nó ra là phải cắt bỏ lên không cho nó sự phát triển. Đấy. Nên cái thang hơi khó một xíu. Đây chỗ này cũng đứng chùm này, đây chùm này, chọc xuống thế bỏ cái này ra. Đấy, lá xanh mơn mượn luôn.
nó chọc xuống đan xen nhau. Đây bây giờ hai cái này đang có một cái cần vượt nó lên rồi. Đấy, trên này có một cái cần. Đấy, trên này thì có một cần này, cần cấp 2 nó ra này và nó phụ sang này luôn. Một thì mình sẽ lấy cần này và bỏ cần trên. Hai nó thì bỏ cần này cho nó thoáng. Bây giờ thì chắc khả năng em sẽ bỏ cái này đi. Đấy. Rồi. Đấy, sau khi bỏ này tí nữa chúng chỉ quan sát lại cái góc ban đầu nhé, xem coi tình hình nó thay đổi như thế nào. Vào đây này, đây chỗ này đang có hiện tượng đi lên này, và các anh chị có thể để ý không, một cành này và cành trên này cũng đều mập này, nhưng mà nó lại nằm gần nhau nhá, sau này có trái nó sẽ đụng với nhau này, thấy dở chưa? Trên kia cũng có cành mà nó gần đang đi vượt lên này. Đấy, cành này sau này nó sẽ đụng vào đây, cành này nặng xuống tì xuống. Và cành này bây giờ cũng mập này, cũng tiếc này, nhưng mà khả năng em sẽ bỏ luôn cành này nhé. Các anh chị cũng quan sát lên phía trên này. Đấy, bỏ cành này coi nó sẽ ra sao. Nếu mà bỏ cành này mà không ảnh hưởng gì là nó dinh dưỡng dần lại nuôi cho những thằng khác cực kỳ đẹp luôn. Đấy, cành này to mập đã chưa? Đấy, lá này xanh đen luôn. Đấy, đấy, bỏ thêm một cành nữa rồi. Hồi trước kia thì không dám mạnh tay, bây giờ thì mạnh cho nó khỏe cây này. Cây này làm sát trong cành quá thì cũng bỏ luôn cho nó thoáng. Đấy, đôi khi mạnh tay một xí là lại hay nhá. Đây cái này cành này nó đang chọc xuống dưới này, và mà bên này có một cành mọc rồi này, bỏ luôn cành này cho nó thoáng nhá. Giống như mình lấy cho le một cái, mình lấy cái bỏ cái lấy bỏ nó, bây giờ nó thoáng chưa? Được lấy được mấy cành rồi, 3 cành rồi. Đấy, này cành dưới cành trên này đang so le nhau này, bỏ luôn cái thằng trên rồi. Đấy, bỏ biết thôi. Thấy không? Dồn lại một lực một cành thôi. Đấy. Rồi, xem có thằng nào đốt thang đang đứng đây nè, sực luôn. Đó, cho nó nhanh thấy. Đó, trên kia phải xịn thải thêm một vài lần nữa cho trên đọt nó không ấy được, nên là phải chỉnh từ từ. Đọt nó mới ra này, mình đến lúc cái đoạn nào mình hạ mình không cho lên nữa, và bắt đầu cái đoạn nào mà mình sẽ tiếp tục cho cành lên. Đấy, đang chồng chéo nhau, cứ thằng lên là thằng kia thằng khác nó sẽ lên theo thôi. Đấy, bỏ đi được thằng thì nó đây, hai thằng này cũng nằm gần nhau này, cỡ 20 mấy phân à. Mà bị bỏ đi thì mất cành bên này luôn. Rồi, cứ tạm thời để đó. Nếu phá mấy cây là mấy cái là mạnh tay rồi, con cành mập. Đấy. Bây giờ thì đó, các bạn chỉ còn quan sát. Đấy, mất mấy cành này, có một cành này mập này, mấy cành kia thì ấy thôi. Bây giờ đứng góc độ từ lúc ban đầu quan sát thì bây giờ các anh chị cùng quan sát lên phía trên này. Thấy chưa? Đó, đầu bây giờ chỗ đó đã thoáng rồi, bỏ một cành đi mà nó thoáng cỡ nào các anh chị biết không? Sang bên này, sang bên này cái cành lúc đấy bên bỏ đây, nó cũng không còn đan xen nữa, nó cũng thoáng ra rồi. Chỉ có hai thằng này gần nhau này, này thằng xịa sang đây này, thấy chưa? Đó, hình vòng sang đây với một thằng này, hai thằng đang còn gần nhau luôn này. Đừng quan sát từ coi lên bỏ thằng nào, chắc khả năng sẽ lên bỏ vào thằng trên đi. Đó, thằng trên nằm gần nhau, nó xịa sang bên này. Nếu mình bỏ đi thì cái tán của nó mất một chút này, nó ra còn ánh sáng đưa vào càng tốt, càng ngon hơn nữa. Bây giờ em lại sẽ lên tiếp tục xử thằng nó luôn, sau đó các bạn chị cùng quan sát nhé. Đấy, nhiều khi mà đứng dưới mình nghiên cứu rồi mới dám mạnh tay được. Đây, bây giờ bỏ thằng này đi. Đó, thằng này trước nó chặn này, cái cành mập này.
Và nếu mà từ đây lên đây là gần 40 phân, 40 50 gì, gần 40 hơn 40 gì đấy. Sau khi bỏ tiếp một thằng này xem qua tình hình nó sẽ như thế nào. Đây, như đoạn góc này là 1 2 3 này đấy, 3 mẫu đã bỏ đi ba cành đấy. Nên là giả sử mà mình mà am hiểu hơn hoặc mình có thể mạnh tay hơn từ đầu thì bây giờ những cành đó là nó không còn dư thừa, không phải nuôi những thằng đó để mập như này đó, không phải nuôi mập nó bây giờ mới cắt. Đây các chị cùng quan sát lại đó, bây giờ mất cành nó đi nó cũng đâu ảnh hưởng gì mấy đâu, nó làm thoáng cái chỗ này ra luôn, còn không ảnh hưởng gì sau này những cành tăm rồi mấy thằng này ra nó tự động nó phủ bên ngoài là kín đấy. Lần đầu tính cây này là cũng tạm ổn rồi, nó không phải cắt nữa. Nhưng mà rốt cuộc bây giờ khi bước lên nhìn vào và quan sát kỹ thì đó vẫn có vấn đề nên vẫn phải tiếp tục cắt. Đấy, các anh chị thấy cắt mấy cành như thế có ổn không? Đấy, tưởng là cây này là đã cắt như thế là gọi là tạm ổn rồi, nhưng bây giờ đứng sang góc độ bên này nhìn cái cành đó các anh chị, đó cành đó vẫn đang còn vấn đề, nó đang lùm tụm chỗ này, mà cành cũng gần nhau mà đang lùm tụm chỗ đó, mình sẽ bỏ luôn. Cành thì cũng mập nhá, thằng bà chân này đứng nó hơi khó đứng một xíu ấy. Bây giờ sẽ lên trên sự cẩn nó luôn khi nào ngắm nhìn đây cái này các chị nhìn cành trên này, cành dưới này cũng mập nhá, và đang đi về cùng một hướng. Đấy, hướng bên này thì không có này, mà hướng bên này thì tập trung nhiều quá này. Đây, cái cành này bây giờ bỏ đi phát là nhìn nó thoáng lên các chị này, đó góc này đang lùm tùm chưa. Đấy, bây giờ em bỏ cái góc này đi, các bạn chỉ cùng quan sát cái chỗ này. Đấy, thấy chưa, một cành ra này, khoảng không này, đó, nó đang có khoảng hở thoáng. Bây giờ xuống dưới quan sát lên này, đây, đó, cành cũng tương đối mập nha, hồi trước cũng đã chặn đòn này, chặn đây rồi mà bây giờ vẫn chưa hài lòng, tiếp tục này chặn lại. Đó, bây giờ thì đó đứng dưới quan chị nhìn thấy là có sự thông thoáng chưa. Tại vì răng cành của mình đang còn rất nhiều nên là mình tha hồ mà mình căn chỉnh để nhường lại những cái thằng nó mập đó, sang năm này bắt đầu là nó mập cành thì nó cho trái nó mới trụ nổi. Và đây còn một cái cành vượt nữa kìa. Đó, bây giờ đứng từ góc này mới nhìn lên có một cái cành vượt đó, cành vượt trên cao, mà bên này nó có một cái nách chia sang này, mà cái hướng bên này nó đang còn thiếu tán này, mà có một cái cành nó đi sang đây rồi thì mình sẽ bấm chặn cái chỗ kia để cho nó cái cành này đi sang đây nhá, cho cái đoạn bên này tán đang còn dư rồi. Thấy không? Đứng ở mỗi khía cạnh là mới nhìn ra được. Đây, cái này đang có cái cành này đi ra này, đó như thế không? Cần thì mình để một cành nhỏ này cho nó đan sang này, bấm cành vượt này nhá. Rồi để cành nhỏ nhỏ này để cho nó nuôi ra, cho nó có tán. Nếu giả sử sau mà dư rồi mình bỏ tiếp, mà bây giờ chưa dư thì đó, thấy không, chặn cái đọt đi, cái cành nhỏ nhỏ này nó phụ cái này, lấy đồ nét thôi, không thấy mấy đó, để cho cái cành này đi sang này, nó lấn tán sang này, nó đều tán nhá. Còn phía trên này phải tiếp tục chỉnh sửa nữa kìa. Đó, tụi này phóng to quá nên là cái màn hình nó bị choáng. Này là một nhà cành đang vất dưới đất này. Yeah. Đấy. Một đống cành này, những cành này cũng tương đối là mập nhá. Đấy, bao nhiêu dinh dưỡng nuôi mấy thằng này bây giờ là cắt bỏ. Thấy không? Đây cành đây cũng nhỏ nhỏ này, nhưng mà nằm khoảng không này, từ trên xuống dưới là nó không có cái cành nào hết, nên là thôi cứ để nuôi rồi sau tính. Này, để nuôi thằng này cho nó xỉa sang này, và thằng bên này phía trên phía dưới, nó bên này cần mấy cành nhỏ nhỏ này, sau này nó lẫn sang là cũng ok rồi. Đấy, bây giờ đứng ra này, đấy lại thêm cành nữa. Bây giờ thấy chưa, chỗ đó bây giờ nó uốn sang bên này,
nuôi cho nó mập, nó đẩy ra như này đi, rồi thằng bên này thì chịu trách nhiệm đẩy sang, là bù tán lại. Cái đoạn này cũng đang lùm tụm này, cành trên cành dưới lùm tụm này, quá chị thấy không, nó chia hai hướng này, trên chọc xuống, thằng dưới chọc lên này. Đang đến muốn dự tính sự thằng đó luôn rồi, nhưng mà để cho nó dồn sang bên này, mà thằng đó mà nó chia sang bên này một phát thì đứng đẹp luôn này. Đấy, con nên chặn cái cành đó, mà cành đó bây giờ nặng thì nó chắc khi khả năng nó sẽ gu đầu xuống. Mình chỉ có chặn đọt thôi để cho nó lấn sang bên này thôi nhá. Đấy, bây giờ các anh chị cùng quan sát cái cây này thì cũng đã cắt, bây giờ thoáng nhìn cái bác chị nhìn dưới là nó thông thoáng, cành nào ra cành đó rồi, những cành mập còn lại, còn những cành nhỏ đã bỏ đi rồi. Trên kia thì đã nuôi một cái chồi đi lên, thì bây giờ tán này trên nó cũng đã đều tán, nhưng bây giờ nó lên cao quá rồi các chị nhìn thấy nó gần bằng cái tiêu bên này mất rồi. Thì bây giờ em sẽ tiến hành em chặn cái đọt lại, không cho nó lên nữa, để cho nó dồn lực lại để nuôi xuống dưới nhá, cho nó mập cành ra nhá. Bây giờ không cho nó lên nữa, đó, lên nữa thì nó cao quá. Rồi, bây giờ sẽ tiến hành leo lên và xử lý cái đọt nhé. Đấy. Đọt trường nó phát triển nhanh, thông thoáng, nó không bị rập tiêu rập đồ nữa đâu. Nó phát triển này, có tí nắng lên các bác chị nhìn thấy, coi trong hình, màn hình điện thoại là thấy nó sáng hơn, nó sáng nhiều thì nó tốn dung lượng thì lại về đầy bộ nhớ này, khổ thế này. Đi trồi lên này, từ bắt đầu cái chỗ này đấy, bây giờ nó lên mọc, trồi mọc chưa. Nhiều các bác chỉ vào sao mà chặn đọt sớm đấy, này từ dưới trên quá trình những chân cành này. Đó, đẹp chưa, bỏ chặn sớm, chặn xong với các bác chỉ này nuôi trồi lên nó lại trở về như cũ, như sẽ có đâu khác gì đâu. Mà nhiều khi cái xương cá mình chặn đi rồi nó lại lên cái chồi mới, lại đâm ra lại đẹp hơn nữa các bác chị. Đấy, bây giờ thì sẽ tiến hành là từ giờ đó đã áng 5 mét, không biết là 5 mét hay 4 mét đây, cứ áng trong vòng phạm vi là 4 đến 5 mét đây, thì mình sẽ không cho nó lên nữa nhá. Đấy, cái tầm này đi mình sẽ không cho lên nữa, sau này có cần thiết thì trồi nó lên tiếp thì mình sẽ để nhá. Đấy, bây giờ cái tầm này thì bỏ luôn nhá các bác chị. Đấy, cắt ngay chỗ này, bỏ khúc trên này. Đây. Đây, bỏ một đoạn này đi. Đấy. Đó, các bạn chỉ còn quan sát phía xa xa này, nhiều lâu ngắm cận ở trên cao. Đây, bên chỗ này là chặn bỏ đi rồi, còn lại những cái dàn cành của nó thì sẽ tỉa bớt đi. Đấy, cái nào mà dày quá thì mình loại bỏ đi cho nó, đây, cho nó thoáng bớt đi này. Đây. Đấy, thừa ra, cần để vượt lên này, chặn ở trên này. Sau này cái trái này trên với trái dưới nó đụng nhau nhé, bỏ luôn thằng này đi. Đấy, cho thằng này đi lên. Trên thì chủ yếu là có tán này, sau này đậu trái và đậu trên quá thì dưới nó là hút chết, nên là mình cứ tập trung trái ở dưới cho nó dễ làm. Để trái ở trên thì nhiều khi là nó khó chăm, khó cột, khó đổ các thứ. Rồi bây giờ sẽ xuống dưới và quan sát thử coi thế nào. Đây, có cần này dưới này nó có một cần đi sang rồi các chị, mà mấy cần này nó lại vươn lên này, bỏ luôn nhá, làm sắt thân nữa. Đấy, bỏ cái này luôn, coi ra sao. Đây, cần này chứ cột níu này, bây giờ nó bỏ đi cho nó dễ coi này. Đấy, gọi níu luôn. Nói chung cái lực cần của phía dưới này thì nhiều rồi, nên là mình không sợ. Làm sao bây giờ chỉ có nuôi cho nó thật mập ra cái cành ra dưới ra là để nuôi trái rồi. Còn trên thì sau này trồi cành tăm nó ra thì mình ưng chia hướng nào mình để kiểu gì thì để đó. Bây giờ sau khi các bạn chị cùng quan sát lại khi chặn cái đọt đi và tỉa bớt cái cành phía trên đó, nó là xuống cái khoảng thấp rồi chưa. Bây giờ là tập trung dồn lực lại để nó nuôi hết những cành nó phụ ra.
Nếu không mắc cái cành kia tiêu kia là nó sẽ tán phụ ra, nhân mà mình đi vài cây đọt là nó sẽ mập cành và tán nó sẽ tít kín mít luôn. Bây giờ về bước vào mùa mưa nữa thì nó tán nó cực kỳ đẹp rồi, sổ cho vài cây đọt là giữ được nó là cực đẹp luôn. Đó, như cây này cũng điển hình cành cũng tương đối rồi. Rồi tiếp tục di chuyển. Đấy, bây giờ thì còn mấy cây bên trong này thì cũng cắt đã ổn rồi, chỉ còn cái cây này. Cây này là vừa rồi săn nó tấn công đọt trên các bạn chị này, cháy đọt hết. Bây giờ là đọt mới nó ra mới lại này, và mình giữ đọt về được thì bên lá nó cũng bắt đầu là có hiện tượng là săn trở lại. Nhưng mà còn một số cành thì nó nhỏ thì mình bỏ luôn nhé. Trước để bảo chia nhưng mà lúc cuộc bây giờ cành to mình để nó ăn chắc hơn. Này nó còn sót 3 trái này, 3 trái cũng eo này. Tưởng nó đậu được nhiều nhưng lúc cuộc vẫn eo này. Hồi trước đang bảo cứ để cái cành này sang để chỉnh cho nó mập ra, nhưng mà cái cành này cần dạng cành đực, nó không bao giờ nó mập ra, chậm mãi nó không thể phát triển. Đấy, bỏ một cành đi. Rồi bên này nó còn mấy cành nó xà xuống đất này. Đấy, xà xuống đất, bỏ cành xà đất trước đã. Còn cành này ưng thì bỏ luôn, cành này mà không có thì để lại sau này mình néo dây lên. Đấy, những cành cấp 2 đấy. Cành này cành cấp 2 này, nó hay cho trái nhiều hơn này. Đấy, bây giờ thì nhìn lên phía trên thì cũng hay có một số cành. Đây, con chị nhìn cái cành này, đó nhỏ đấy nhá. Và một cành này, đó nó cũng đang đánh chìa sang mà lùm tùm ở phía trên này. Để lấy cái ghế em bỏ, mình sẽ cắt bỏ đi nhé. Các anh chị cùng quan sát này trước khi chưa cắt này. Đó, sau khi cắt thì coi như thế nào. Đây này, đây có một cành này. Đó, từ đây nó xìa ra này, hiểu. Cành nó cành dư thừa đấy. Rồi, bây giờ sẽ đứng leo lên trên và xử lý. Cành to cũng rất nhiều, nhưng mà cành nhỏ thì cũng đàn sen cũng rất nhiều. Bây giờ bỏ nhiều quá rồi, bây giờ cũng khó xử lý. Đấy. Đây, bây giờ sẽ bỏ thằng này nhé, bỏ thằng này trước. Đấy. Rồi một em thoáng ra luôn. Em này cũng nằm. Đấy. Đập vô điện thoại luôn. Rồi 2 trên này thì nó cũng thưa thoáng rồi. Cần tăm làm mỡ này, chồi này. Đấy. Hai em cẩn thận dinh dưỡng là ra đi rồi. Xem có thằng nào nữa không. Xem đang đứng thang này dễ xử lý. Đấy. Còn nhỏ này. Ôi da, tưởng là còn một bước nữa, bước xuống thật vất hụt chân. Đây, đó. Đây, bây giờ nhìn, đó, nhìn trên bia nó thoáng hơn xí sao, bỏ đi mấy cành là nó thoáng lên. Đấy, xem có cái cành nào nữa không, quan sát một vòng xem mới có thể phát hiện ra được. Đây. Bên này trước giờ cũng cắt cái này cũng nhiều lắm rồi nên là nó cũng thoáng hết rồi, nhưng mà đôi khi mình cứ nhìn đi nhìn lại là phát hiện đấy, chưa hài lòng nên mình cứ phải xử lý thôi. Đó, để xử lý được mấy cành là cũng ổn rồi. Đấy, các bạn chỉ cùng quan sát lại này, dàn lá này, hướng mặt trời xanh đẹp chưa, cực đẹp luôn. Đấy, sau khi cắt cái này xong các bạn chị thì bây giờ quay lại thì vẫn chưa hài lòng lắm nên em lại tiếp tục chặn mấy cái đọt bên ngoài này, nó vươn dài quá nên mình đầu mình chặn lại để cho nó giảm sự phát triển nó, để cho nó mập cành ra bên trong nhá. Đây thì lúc đấy cũng đã tiến hành là đây, chỗ này nó thẳng lên này, các anh chị để ý. Và đợt đầu thì em ở chỗ này vẫn đang còn cành vững nhá, bây giờ chặn ngay chỗ này nó đi ra. Đấy, bên ngoài này đọt chặn luôn, bấm đọt lại luôn.
đây đây đấy, chặn cái đọt để cho nó cái cành bên trong nó mập. Sau đó thì khi nó mập rồi thì bắt đầu lại tán, nó lại tiếp tục nó dựng ra nhá. Những cái nào mà dài quá là mình phải bỏ đi cho nó đỡ ấy các anh chị, đỡ vươn ra ngoài yếu cành, và đồng thời nó sẽ làm mập cành của mình ra. Đấy, những cành trên cao kia nữa kìa, những cái nào cao cao mình cũng sẽ tiến hành xử bớt đi cho nó đỡ dài cành ra nhá, mập cành sang năm mà bắt đầu là cho trái được nhá. Đấy, và chia sẻ một buổi làm việc của một nông dân Tây Nguyên cho các anh chị cùng xem, trải nghiệm, và rất mong sự đóng góp ý kiến của tất cả các anh chị nhé, để cho làm sầu riêng phát triển hơn. Xin cảm ơn và xin chào. Hẹn gặp lại các anh chị ở các tập tiếp theo nhé.